참으라고 하지마 내리는 좀 없지 부리는 것도 Em muốn một người hoàn hảo, một người bước ra từ tiểu thuyết. Muốn một người khiêm tốn thật thà nhưng mà trong túi phải có nhiều tiền. Em chỉ muốn một người đàn ông nhưng cũng muốn có một người bạn. Muốn một người bên em cả ngày nhưng vẫn không quên việc em gánh vác. Muốn một người lạnh lùng nghiêm khắc nhưng mọi lỗi lầm đều xem là nhẹ. Một người hiếu thảo lễ phép nhưng phải chọn em giữa em và mẹ. Em không muốn một kẻ lêu lỏng, không mang lại cảm giác an toàn, nhưng cũng không muốn một kẻ kiểm soát để em thoải mái vui cùng đám bạn. Em muốn người yêu đào hoa, em muốn anh ta chung thủy. Em thích một kẻ phóng khoáng nhưng phải biết chia ly từng Baby 每一次见你都想慢慢靠近，可你总心不在焉，只需要贴微信，气氛逐渐变得尴尬。Need to say something， 给你一份手写情书，花了很久才搞定。欣赏不来，情绪不改，对面的男孩对我不理不睬，对你的动心绝不会改，不止现在还要有未来。想和你一起环游世界，在你身边，想要你陪着我度过每一个春天。别忘我爱你的话，每天最多只讲。你走进十指勾进3、2、1，天空下大就放晴耶！你对我呢喃都情话很动听，关心的今晚散不散风景，满天烟雨点燃了这片光景。绿波浪烟波摇晃，青山长流水静淌。你不在我身旁，我心长。湖面上独影不成双，你不知在何方。既然过往，既然留身旁，趁过往。你不知在何方，既然过往，既然留身旁，趁过往。夜の迷いすけがれる乱暴どこから来たなよみすぼらしね星にほいで温めてあげるよ今までよく頑張ったよね
ここらではすみませんがゆっくり話をせませんかとりあえず今夜は安心さ足音は雪がけしていた恋はどこいたんだ乾いた乾いた遠くの狐がゴンゴンゴン僕たちを探してるようださっと息を潜めてこのまま行こうTrời xinh gót, trời xinh cỏ. Em là cà rốt, anh là con thỏ. Bỏ phương màu xanh, hoa hồng màu đỏ. Anh xem đó, như thế. Cho em hồi nhỏ này, anh có việc cận. Everything sucks. Just kidding. Everything is great. No, really, I haven't thought about my ex today. Oh wait, fuck, I just did. But I went outside for the first time in a few days, and it felt nice, and I might try doing exercise. I wanna forget my bad days, all my bad days. Xin chào mọi người, mình là Ngân đây. Hôm nay chị cùng mình bỏ một đơn bị hoàn về nha. Thì cái đơn này là do mình đi nhận số điện thoại của bạn người nhận á, nên là hàng bị hàng về. Mình bị khùng quá, mình đi nhầm tận 2 đơn cơ. Nhưng mà một đơn kia thì mình gửi khiếu nại lên Việt Nam Post thì họ còn giải quyết cho mình. Thì đây là cái cục hàng đầu tiên mà bị hoàn về luôn á. Thì mình cũng thấy khá là bình thường và cũng thấy vui á, tại vì cái hộp nó không có bị móp méo gì ở trong, cũng không có bị mất đồ hay cái gì hết. Chúng mình thì gọi là vẫn đi ra ngoài được nếu mà có lý do chính đáng, nên là việc mà mình đi giao hàng ấy cũng bình thường. Nên là mình sẽ nhận lại cái bình thường